Kính thưa ông bà, bước sang năm mới 2024, chúng cháu xin chúc Tết ông bà và toàn thể gia đình một năm mới an lành hạnh phúc, đầy ắp niềm vui. Mình nghe về chúc Tết năm mới Tết đến rước thêm vào nhà, chúc ông chúc bà cả nhà vui vẻ, ra về hồng hào, dồi dào sức khỏe, thịnh vượng an khang, con cháu vẻ vang, niềm vui như ý, hạnh phúc trường kỳ, trường kỳ trường kỳ. Chúc cho các bác, các chú, các cô và cả các dì năm mới giàu to, sức khỏe chẳng lo, khó khăn chuyện nhỏ, việc chạy ro, vô lo vô nghĩ, tiền vào thi tỉ, vận sự như ý, con trẻ chăm ngoan, tấn tới giàu sang, bình an hạnh phúc, cả năm Giáp Thìn. Chúc cho các anh, các chị, các em Tết nhiều hoan hỉ, nhiều tiền lì xì, body khỏe mạnh, học hành tấn tới. Năm mới gặp may, hàng ngày điểm 10, vui tươi hớn hở, chăm ngoan cởi mở, giúp đỡ mẹ cha, cả nhà hạnh phúc. Đầu năm cầu chúc mọi việc hanh thông, suốt năm con rồng. Ông bà ơi, chúc Tết đến trăm điều như ý. Mừng xuân sang, vạn sự thành công. Cháu chào ông bà. Cháu chào ông bà.